Hi, good morning, everyone. I hope you can all see me and hear me. My name is Nguyễn Huy. I'm the country lead for business growth in Vietnam, and I hope that by now you have enjoyed our session this morning. We had spectacular interviews. I loved learning about Fries and Campina, about the case study that you just heard from An Phu from the coffee house. With me today for our Q&A session that we're going to have now is Cindy. She is the partner manager and is covering the Southeast Asia region. Cindy, over to you. Cảm ơn anh Huy và xin chào các anh chị và các bạn. Giống như là anh Huy đã giới thiệu thì mình là Cindy. Hiện Cindy đang phụ trách quản lý đối tác chiến lược trong khu vực Đông Nam Á và các nước đang phát triển. Mình làm việc trực tiếp với các agency ở thị trường Việt Nam. Và anh Huy cùng với Cindy ngày hôm nay rất là vui được chào các anh chị và các bạn. Và chắc là các anh chị và các bạn đã có rất là nhiều thời gian để mà xem và có những cái câu hỏi cho chương trình, đúng không ạ? Cảm ơn các anh chị và các bạn đã vote cho cái polling mà mình có ngày hôm nay. Vậy thì chắc là mình cũng không để mọi người chờ lâu nữa. Anh Huy và mình sẽ ngay lập tức trả lời những cái câu hỏi mà mình đã vote trong cái polling của Facebook. Cái câu hỏi đầu tiên mà chúng tôi nhận được ở trong top 3 ở những cái kết quả mà mình đã vote là câu hỏi sau: làm thế nào để hoàn tất đơn hàng hiệu quả hay là tự động hóa quá trình hoàn tất đơn hàng? Tiếng Anh là how to manage fulfillment efficiently and how to manage in a more automation way. Thì chắc là Cindy xin trả lời câu hỏi này ạ. Chắc cái phần này cũng là một phần nhận được rất là nhiều quan tâm từ các anh chị, đặc biệt là khi mà mình bán hàng thông qua hội thoại, đúng không ạ? Thì cái phần hoàn tất đơn hàng là rất là quan trọng. Thì đặc biệt là với Facebook thì chúng tôi có một hệ thống những cái đối tác gọi là Facebook Marketing Partner. Thì đây là những cái đối tác kỹ thuật, có những cái dịch vụ liên quan đến kỹ thuật, phục vụ để giúp cho quá trình liên quan đến đơn hàng sẽ được suôn sẻ và hiệu quả hơn. Thì trong cái phần này mình có thể sử dụng cái directory, tức là những cái danh mục liên quan đến F&P để tra cứu những cái thông tin về những cái đối tác này. Hoặc là nếu các anh chị có tham gia cái phần sau của chương trình ngày hôm nay đó ạ, thì sẽ có một bạn ở trong team Facebook phụ trách trực tiếp quản lý những cái đối tác này, sẽ chia sẻ kỹ hơn về marketing Facebook partner, Facebook marketing partner của chúng tôi là bao gồm những ai và có những cái dịch vụ gì có thể hỗ trợ cho các anh chị và các bạn một cách tốt nhất. Vậy thì chúng ta sẽ đi tới cái câu hỏi số 2. Do you want to answer the second question, Anh Huy? Yes, I can do. The second question that I'm seeing in the poll is, how can we convert transactions from conversational topic on Facebook? I thought about that question, and I think the clients that I work with, the ones where this topic runs pretty well, they tell me a few things that works for them, and I think roughly there are probably like around 4 or 5 things that I keep having in mind on what works best. Number one is to really follow the best practices that we at Facebook are sharing with you, to really understand how to set up a seamless chat experience for the users. Number 2 would be really about truly analyze what people, so your customers, what they care about, so that you can have a more personalized conversation with them. This pretty much goes in line with what An Phu from the coffee house just shared with you. It might be different from a city, like from city to city. That people care about in Saigon might be different than the one that you have in Hanoi, right? Number 3, try to experiment with every aspect of your messaging experience, from the welcome greeting and videos that you share to the way updates are really delivered in conversation. And number 4, I think it's really about how you discover how your campaigns are performing using messenger metrics KPIs that you use. And lastly, to really think about how you can develop a re-engagement strategy to keep in touch with your existing customers, right? So I think running conversational commerce is not only to drive new customers and leads, but it's also about being engaged with your existing customers. They might be the one that have pretty high customer lifetime value. I'm seeing there's another question, and it's about how to optimize the chatbot, which is a question that I guess every single client that I work with has. And Cindy, I know that you have a few clients that you just recently held a workshop with. What did you tell them? What was your advice to them? How to optimize it? Thank you, anh Huy. Cái câu hỏi liên quan đến làm sao để mình có thể tối ưu chatbot chắc là cũng là câu hỏi mà rất là nhiều các anh chị có quan tâm, đúng không ạ? Thì chắc là theo Cindy thì thông thường khi mà mình cũng nói chuyện với các khách hàng thì câu hỏi đầu tiên mà mình thường hỏi khách hàng của mình là khi mà mình muốn làm chatbot thì mình phải xác định mục tiêu rất là rõ ràng là mình muốn làm chatbot để làm gì. Tức là cái use case hay là cái mục tiêu của cái chatbot của mình muốn develop là sẽ là để làm gì.
Thì lý do tại sao mình lại có cái câu hỏi như vậy là dựa trên rất là nhiều kinh nghiệm làm việc với các khách hàng thị trường Việt Nam cũng như là trong khu vực thì khi mà mình làm chatbot thì cái chatbot của mình nó không thể phục vụ một cái mục tiêu chung được, mà nó phải dựa trên một cái use case cụ thể, tức là một cái insight cụ thể hay là một cái vấn đề cụ thể để giúp cho khách hàng các bạn có thể giải quyết một cái vấn đề cụ thể mà họ đang gặp phải. Thì thay vì việc là chỉ sử dụng chatbot để tạo ra những cái marketing campaign bình thường thôi, thì mình cũng phải xem là cái chatbot của mình sẽ phục vụ trong cái marketing campaign đó với vai trò gì và giúp cho giải quyết cái pain point hay là những cái vấn đề mà người tiêu dùng đang gặp phải ở đâu. Chẳng hạn như là nếu mà các bạn có vấn đề về việc đặt hàng thông qua những cái kênh thông thường chẳng hạn, thì các bạn có thể sử dụng chatbot để giúp cho cái việc đó. Hay là nếu mà cái sản phẩm của các bạn rất là phức tạp và các cái hình thức thông thường không thể giúp cho khách hàng giải quyết được những cái câu hỏi liên quan đến sản phẩm này, chẳng hạn như là cần phải hỗ trợ về kỹ thuật, hay là có rất là nhiều các câu hỏi liên quan những cái chi tiết về sản phẩm mà cần phải thay đổi và xem xét kỹ hơn, thì chatbot có thể giúp cho các bạn thực hiện được cái điều đó. Thì với những cái trường hợp này, khi mà các bạn đã xác định được mục tiêu cụ thể là ok, với doanh nghiệp của tôi, chatbot sẽ giúp chúng tôi giải quyết cái vấn đề nào, thì khi mà mình design hay là thiết kế cái chatbot đó thì nó sẽ mang lại hiệu quả cao nhất. Thì ví dụ như trong trường hợp đấy thì cái cách mà mình thiết kế thì mình cũng phải xem xét xem là cái tone of voice mà mình thiết kế nó có phù hợp với cả doanh nghiệp của mình hay không. Chẳng hạn như nếu là doanh nghiệp của các bạn là trong độ tuổi là, ví dụ như khách hàng là trong độ tuổi là teenagers, tức là các bạn rất là trẻ trung chẳng hạn, thì có thể là cái cách mà các bạn thiết kế cuộc hội thoại thông qua chatbot cũng phải phù hợp với cái ngôn ngữ của các bạn trẻ. Nhưng mà nếu mà cái đối tượng khách hàng mà các bạn hướng tới là những cái người lớn tuổi hơn một chút chẳng hạn, thì cái chatbot mà khi mà mình thiết kế cái tone of voice hay là cái ngôn ngữ trong chatbot thì nó cũng sẽ phù hợp với các đối tượng khách hàng mà có thể là chững chạc hơn một chút. Và đặc biệt là cái tone of voice hay là cái ngôn ngữ này nó cũng phải phù hợp với doanh nghiệp của mình, cái đặc điểm của doanh nghiệp của mình, thương hiệu của mình đang muốn xây dựng hình ảnh thương hiệu như thế nào. Mình muốn xây dựng hình ảnh thương hiệu là trẻ trung, phù hợp với các bạn trẻ, hay là mình muốn xây dựng hình ảnh là rất là thân thiện, phù hợp với tất cả mọi người, hay là có thể là nghiêm túc hơn một chút, hay là mình muốn đưa những cái thông điệp liên quan đến thương hiệu một cách tinh tế vào trong cái chatbot của mình luôn. Ví dụ như nếu mình có những cái đặc điểm riêng về mặt ngôn ngữ mà mình hay sử dụng trong các cái quảng cáo của mình, hay là slogan của mình, hay là trong sản phẩm của mình mà có thể gợi nhớ đến thương hiệu chẳng hạn, thì cũng rất là mong các bạn có thể chú ý đến những cái đặc điểm này để tạo ra các cái trải nghiệm chatbot không chỉ là tự động hóa mà còn cá nhân hóa và phù hợp đặc biệt với cả tất cả những cái doanh nghiệp các bạn đang hướng tới. Anh Huy, do you want to add in any more details here? I know you have a lot of experience working with your clients as well. Yes, thank you. But I actually agree with everything you said. The three other things that I realized what my clients are doing pretty well are, number one, they drive discovery. So the clients, the businesses that we work with, they understand very well what's really the value of the entire experience when a customer comes, right? And it's really about to ensure that the ad that they are running, they provide, like a short and clear reason to message about the business. Like, is it about like learning more? It's about like getting started. It's about like book an appointment, chat with an expert. So I think for a user to see that message on what can be done, that's like almost like an invite, and it's like a clear call to action. If customers and users don't see this, then they are less likely to do this. I think the other thing that I can see that works pretty well is that the chatbot offers really like what I call like a rich and a personalized conversation. Think about the last time you as a consumer used a chatbot, and it was like very mechanical. It didn't come close to a natural conversation. And I think that's what people want, right? Like when messaging with the customer, it's really important to talk to them like you would do in person. So people like messaging with businesses because it's somewhat like a natural extension of the behavior that they already do. So it's important to make it feel natural to chat with your business, right? The last one I would like to emphasize is I can see a lot of test and learn with the businesses that we work with. And like with any other feature, when you deal with Facebook, we recommend you to always test, learn, and scale, right? Because this is really like the flow or the approach that we have. And when you are able to work with any of our team members, you should be able to design a pilot test to see how a chatbot can really complement your existing marketing strategy and your sales channels. And yes, make sure that you have your specific KPIs so you can
effectively also evaluate your chatbot, you really need to be able to see like how it performs. You really need to see like where people come onto their chatbot. You really need to have a clear, I would say, like journey in mind, where people are picking up, where they are dropping off. And I think what we do ourselves at Facebook, being like a typical Silicon Valley company, what we do very well is we understand very well where there are so-called like frictions, like where there are blocks where people are not moving forward, and we consistently try to remove these frictions. So these are the three things that I've been seeing working well in how to optimize the chatbot. Vâng, cảm ơn anh. Và đặc biệt là với chatbot thì mình cũng có thể sử dụng click to messenger, tức là quảng cáo qua tin nhắn, qua hội thoại, để có thể làm cho những cái hiệu quả của chatbot này sẽ còn được nhân rộng hơn nữa. Vậy thì hy vọng là cái phần trả lời câu hỏi vừa rồi của anh Huy và Cindy đã mang lại cho anh chị và các bạn một số những cái thông tin hữu ích liên quan đến chatbot, hay là liên quan đến cách xử lý các cái cuộc hội thoại hay là tối ưu tốt hơn. Chương trình của chúng tôi sẽ còn trở lại nữa, nhưng mà trước khi anh Huy và Cindy xin phép được kết thúc cái phần này thì một lần nữa xin được nhờ các anh chị và các bạn nhắc lại là mình có một cái feedback form, và rất là mong các anh chị và các bạn sẽ trả lời những cái câu hỏi ở trên cái feedback form của mình. Thì chắc là nhờ ban tổ chức có thể đưa ra cái màn hình, mình có thể show cái QR code, tức là cái feedback form mà ban tổ chức đã chuẩn bị cho chúng tôi, được không ạ? Thì với cái feedback form này, các anh chị và các bạn hãy vui lòng cho team Facebook biết được những cái ý kiến đóng góp rất là hữu ích để chúng tôi có thể đưa ra những cái nội dung thú vị hơn, hiệu quả hơn liên quan đến các cái hoạt động quảng cáo, cũng như là cách công nghiệp có thể hoạt động tốt hơn trong thời gian tới. Và mình có thể dành một chút thời gian để mình có thể chụp lại cái màn hình này, hoặc là mình nhanh chóng mình dùng điện thoại để scan cái QR code này. Vâng ạ, thank you. Chương trình của chúng tôi sẽ còn tiếp tục, chúng tôi sẽ quay trở lại vào lúc 11 giờ sáng giờ Việt Nam. Rất là hy vọng sẽ được gặp lại với các anh chị và các bạn ở cái phần sau của chương trình. Thì xin một lần nữa xin được cảm ơn các anh chị và các bạn đã tham dự cái phần vừa rồi, và xin hẹn gặp lại trong vòng khoảng gần 1 tiếng đồng hồ nữa ạ. Xin vui lòng hãy gửi những cái câu trả lời, những cái câu feedback về thông qua cái feedback form ở trên màn hình. Thì xin cảm ơn với các anh chị và các bạn, và xin hẹn gặp lại sớm.